Campuchia, một đất nước nằm sát cạnh Việt Nam tưởng chừng quá quen thuộc. Nhưng nếu bạn nghĩ nơi này chỉ có Angkor Wat hay những món ăn lạ lẫm, thì có lẽ bạn chưa biết gì cả. Ở Campuchia có những điều cấm kỵ kỳ quái đến mức chỉ cần vô tình phạm phải, bạn có thể bị người dân nhìn bằng ánh mắt ghê sợ hoặc thậm chí gặp họa. Có những truyền thuyết rùng rợn kể về các linh hồn bị gọi dậy chỉ bởi một tiếng huýt sáo giữa đêm. Và điều ám ảnh nhất là những lời mời chào việc nhẹ lương cao tưởng như vô hại, nhưng thực chất lại là chiếc bẫy tàn độc đã đẩy hàng nghìn người vào địa ngục trần gian ngay giữa lòng đất nước này. Campuchia, đất nước láng giềng nằm gọn ở khu vực Đông Nam Á, có vị trí địa lý khá đặc biệt. Phía đông giáp Việt Nam, phía tây giáp Thái Lan, phía bắc giáp Lào và phía nam là Vịnh Thái Lan. Diện tích của quốc gia này vào khoảng 181.000 km vuông, tương đương 1/2 diện tích Việt Nam. Thủ đô Phnom Penh là trung tâm chính trị, kinh tế và văn hóa lớn nhất của Campuchia. Đây cũng là nơi tập trung đông dân cư, các cơ quan đầu não của chính phủ và là trái tim của những đổi thay đang diễn ra từng ngày. Về thể chế, Campuchia là một quân chủ lập hiến, kết hợp dân chủ đa đảng. Vị vua đương nhiệm là Norodom Sihamoni, một biểu tượng tinh thần và văn hóa quốc gia. Tuy nhiên, quyền lực thực sự lại nằm trong tay chính phủ, đặc biệt là Đảng Nhân dân Campuchia với ảnh hưởng sâu rộng. Dân số Campuchia hiện rơi vào khoảng 16 triệu người, trong đó hơn 90% là người Khmer, còn lại là cộng đồng người Việt, người Chăm, người Hoa. Tiếng Khmer là ngôn ngữ chính thức, nhưng nếu bạn từng ghé Phnom Penh hay Siem Reap, bạn sẽ thấy tiếng Anh và cả tiếng Việt vẫn được sử dụng khá phổ biến, đặc biệt ở những khu du lịch hoặc thương mại. Tôn giáo đóng vai trò rất quan trọng trong đời sống người dân Campuchia. Phật giáo là quốc đạo với khoảng 90% dân số theo đạo. Không khó để bắt gặp những ngôi chùa vàng rực, mái cong, đậm kiến trúc Khmer cổ, vừa là nơi sinh hoạt tâm linh, vừa là nét đặc trưng văn hóa tồn tại qua hàng trăm năm. Ẩm thực Campuchia là sự giao thoa giữa truyền thống bản địa và ảnh hưởng từ các nền văn hóa lân cận như Thái Lan, Trung Quốc và cả Việt Nam. Thế nhưng, Campuchia vẫn giữ cho mình những dấu ấn rất riêng. Nổi bật nhất là món cá amok, được xem như quốc hồn quốc túy của ẩm thực Campuchia. Món này được làm từ cá trắng tươi, ướp với hỗn hợp cà ri Khmer, nước cốt dừa và lá trúc, sau đó đem hấp trong lá chuối. Vị béo ngậy của nước dừa, vị thơm của các loại lá, hòa quyện với độ mềm mịn của cá, tất cả tạo nên một hương vị nhẹ nhàng mà đầy cuốn hút. Buổi sáng ở Campuchia, bạn dễ dàng bắt gặp người dân thưởng thức món quair, một món nước có vẻ ngoài khá giống hủ tiếu Nam Vang của Việt Nam. Sợi bánh mềm, nước dùng trong veo, thêm thịt heo, trứng, chút rau thơm, đơn giản nhưng đủ năng lượng cho cả ngày dài. Còn nếu bạn là fan của món nướng, thì bok hong, món thịt heo ướp sữa dừa nướng, chính là thứ bạn không nên bỏ lỡ. Thịt mềm, vị ngọt dịu từ nước dừa ngấm vào từng thớ thịt, lại được nướng vàng thơm lừng trên bếp than. Chỉ nghe thôi cũng đủ cồn cào bụng đói. Không chỉ dừng lại ở món truyền thống, Campuchia còn mang đến hương vị biển đậm đà. Hãy thử một đĩa mực nướng than hoa, hay cua rang tiêu xanh, cay nồng, thơm lừng, vừa nhai vừa suýt xoa. Hoặc nếu bạn thực sự gan dạ, hãy tìm đến món côn trùng chiên giòn, một đặc sản nổi tiếng của đường phố Campuchia. Dế, nhện, bọ cạp được tẩm ướp gia vị rồi chiên giòn tan, vừa lạ miệng, vừa là thử thách cho những ai thích khám phá ẩm thực kiểu mạnh mẽ. Ẩm thực Campuchia không cầu kỳ, không phô trương nhưng lại khiến người ta nhớ mãi nhờ vào sự mộc mạc và đậm chất bản địa. Và qua những món ăn ấy, bạn sẽ thấy văn hóa Khmer không chỉ hiện diện trong chùa tháp mà còn sống động trên từng mâm cơm. Dưới vẻ yên bình đó, Campuchia mang trong mình một quá khứ nhiều biến động. Và cũng chính từ nơi tưởng chừng hiền hòa này, những câu chuyện đen tối lại bắt đầu lộ diện. Campuchia là một đất nước mà tâm linh không phải thứ gì xa vời, hiện diện trong từng hơi thở, từng hành động của người dân. Từ bé, trẻ em nơi đây đã được dạy rằng tuyệt đối không được huýt sáo vào ban đêm. Họ tin rằng tiếng huýt sáo sẽ gọi ma quỷ đến. Nếu bạn lỡ dại thử một lần, có thể bạn sẽ cảm thấy có ai đó đứng phía sau, lạnh buốt, không hình, không bóng. Chuyện tâm linh ở Campuchia không chỉ dừng lại ở lời đồn. Người dân còn thờ cả ma đói, những linh hồn chết oang không có người cúng kiếng. Và đặc biệt là ma nữ Khmer, những hồn ma phụ nữ chết trẻ có mái tóc dài phủ mặt, chuyên hiện về trong đêm tối, lang thang quanh những cây đa cổ thụ hoặc bên các ngôi đền đổ nát. Ngoài ra, có những điều cấm kỵ chết người mà du khách tuyệt đối không được phạm phải. Ví dụ như không được chạm vào đầu người khác vì họ tin rằng đầu là nơi linh thiêng nhất của cơ thể. Không được dẫm lên bóng của nhà sư, dù là vô tình cũng bị xem là hành động xúc phạm cực nặng. Nghe có vẻ lạ lẫm, nhưng ở Campuchia, những điều này được tin tưởng một cách tuyệt đối.
Không chỉ là vùng đất của những ngôi đền cổ và ánh hoàng hôn rực rỡ, Campuchia còn ẩn chứa những nơi được cho là bị nguyền rủa. Những vùng đất mà người dân bản địa, dù tin hay không, cũng không bao giờ dám bén mảng khi trời sập tối. Ngôi đền Ta Prohm, nơi quá khứ chưa từng ngủ yên, nằm sâu trong khu di tích Angkor huyền thoại. Ta Prohm không giống bất kỳ ngôi đền nào khác, không được trùng tu toàn diện như Angkor Wat. Ta Prohm giữ nguyên vẻ hoang tàn, ma mị. Cây cổ thụ khổng lồ mọc xuyên qua từng bức tường đá, rễ cây như những cánh tay khổng lồ đang siết chặt lấy đền thờ. Người dân địa phương truyền nhau rằng càng về đêm, Ta Prohm càng sống dậy. Những bức tường biết thở, những hành lang biết nói, và đâu đó trong bóng tối là những linh hồn tu sĩ xưa chưa rời đi. Đã từng có du khách liều mình ở lại qua đêm để săn trải nghiệm tâm linh. Kết quả, một người mất tích, một người hoảng loạn đến mức phải điều trị tâm lý khi về nước, và người thứ ba chỉ nói duy nhất một câu khi được hỏi rằng họ đã thấy gì. Tôi nghe tiếng tụng kinh, rõ ràng, gần lắm, nhưng không ai xung quanh tôi còn sống. Khu rừng Bokor, nơi sương mù giấu kín những bóng ma, từng là khu nghỉ dưỡng xa hoa bậc nhất dưới thời Pháp thuộc. Bokor Hill Station giờ đây chỉ còn là tàn tích của quá khứ. Nằm trên đỉnh núi cao, quanh năm sương phủ, nơi này gần như bị tách biệt với thế giới bên ngoài. Cảnh tượng ở đây như bước ra từ một bộ phim kinh dị. Khách sạn cổ đổ nát, nhà thờ không người, casino trơ trọi giữa sương trắng. Người dân kể lại, đêm ở Bokor lạnh thấu xương, không phải vì gió núi mà vì có ai đó đang nhìn mình. Đôi khi bạn sẽ thấy bóng người mặc quân phục Pháp đứng bất động trong sương rồi biến mất trong chớp mắt. Những binh lính, công nhân xây dựng và cả khách du lịch từng chết bất ngờ tại đây do tai nạn, bệnh tật hoặc bị giết. Một nhóm phượt thủ Thái Lan từng quay vlog ở Bokor vào lúc 3 giờ sáng. Kết thúc chuyến đi, tất cả đồng loạt xóa video, duy nhất một người từng tiết lộ. Chúng tôi thấy một đám cưới đang diễn ra trong casino bỏ hoang. Có người mặc đồ cưới, có tiếng nhạc. Nhưng khi chúng tôi quay lại để kiểm tra, nơi đó hoàn toàn trống rỗng. Cách thủ đô Phnom Penh không xa là Kampong Chnang, nơi từng xảy ra một chuỗi thảm họa bí ẩn, khiến cả ngôi làng biến mất chỉ sau vài tuần. Cháy rừng, không rõ nguyên nhân, thiêu trụi nhà cửa, đồng ruộng. Và rồi, người cuối cùng cũng rời đi, để lại một ngôi làng hoang lạnh đến rợn người. Nhưng người dân ở khu lân cận khẳng định rằng nơi đó chưa từng thật sự chết. Đêm trăng tròn, làng đó có ánh lửa leo lét, nghe như ai đang tụ họp, tiếng trẻ con cười, rồi khóc, vang cả cánh rừng. Một nhóm làm phim tài liệu từng đặt máy quay tự động để ghi lại hiện trường. Ngày hôm sau, họ tìm thấy thiết bị làm vỡ. Duy nhất một đoạn video còn lại, mờ nhòe, run rẩy, ghi lại cảnh một cánh cửa nhà tự mở ra, dù không có gió, không có ai đứng đó. Kỳ lạ hơn, sau chuyến đi, đạo diễn chính mất tích. Không ai biết ông đã đi đâu. Hộ chiếu, đồ đạc vẫn còn nguyên trong khách sạn. Campuchia, vùng đất của đền đài và rừng rậm, cũng là nơi mà ranh giới giữa thực và ảo, giữa sống và chết chưa bao giờ rõ ràng. Ở đây, người ta tin rằng người chết không hẳn đã rời đi, và người sống không phải lúc nào cũng một mình. Lễ hội Pechumben, cuộc hành trình của những hồn ma. Mỗi năm, khi trăng mờ vào tháng 9 âm lịch, Campuchia bước vào Pechumben, lễ cúng hồn ma tổ tiên, kéo dài suốt 15 ngày. Theo quan niệm cổ xưa, đây là thời điểm cánh cổng giữa dương gian và cõi âm mở ra. Hàng triệu linh hồn, có cả ông bà cha mẹ đã mất, lẫn những vong hồn không ai thờ cúng, sẽ quay trở lại dương thế để đòi ăn. Nếu được cúng đúng cách bằng cháo, cơm nắm, hoa quả, linh hồn sẽ mỉm cười, phù hộ con cháu. Nhưng nếu bị quên lãng, họ sẽ trở thành Preta ma đói, thân hình cao gầy, miệng nhỏ như kim, bụng to như trống, mãi mãi không bao giờ no đủ. Người Khmer kể rằng, vào ngày cuối của Pechumben, những ai nợ cúng sẽ gặp ác mộng, thấy người thân đã khuất đứng đầu giường, im lặng nhìn chằm chằm, không rời mắt. Có người còn thấy bàn tay lạnh toát vuốt lên mặt mình giữa đêm. Một vài vụ án bí ẩn ở vùng nông thôn từng khiến cảnh sát Campuchia nhập cuộc ngay trong mùa lễ. Một người đàn ông tự treo cổ để lại dòng chữ "Mẹ về rồi, mẹ giận lắm, tôi không thể trốn được nữa." Bùa ngải Khmer, thế giới không ai dám nhắc tên. Ẩn sâu trong làng mạc, dưới chân núi, hoặc ngay trong khu chợ đông đúc là những thầy mọ, thầy bùa Khmer. Không bảng hiệu, không danh tính, nhưng ai cũng biết họ tồn tại. Có những lời đồn truyền miệng thôi, nhưng ai cũng rùng mình. Có thầy ngải dùng sợi tóc bỏ vào ly nước, khiến người uống phải mê muội, nghe lời như bị thôi miên. Có người nhìn thấy lá cây hóa thành côn trùng, bò ra từ tay áo của thầy ngải, rồi chui vào miệng nạn nhân. Ở Kampong Thom, một người phụ nữ thuê thầy yểm ngải, chồng ngoại tình. 3 ngày sau, anh ta điên loạn, tự nhai lưỡi mình. Chính quyền địa phương thường phủ nhận, cho rằng đây là mê tín, nhưng cũng có những vụ chưa bao giờ được làm rõ. Một nhà báo người Pháp từng tìm cách phỏng vấn một thầy ngải nổi tiếng ở vùng biên giới.
Ông mang theo máy ghi âm, máy quay. 3 ngày sau, ông được tìm thấy trong rừng. Tay chân bị trói bằng tóc người, miệng đầy tro than. Khun Trang Khun Phaen, tình yêu, bùa mê và cái chết. Ít ai biết rằng người Khmer cũng có phiên bản riêng của câu chuyện tình Thái Lan nổi tiếng, Khun Trang Khun Phaen. Nhưng trong phiên bản Campuchia, mọi thứ đen tối hơn nhiều. Khun Phaen, một chiến binh trẻ tuổi, yêu nàng Nang Phim say đắm. Anh dùng bùa yêu để giữ nàng bên mình. Nhưng tình yêu bằng bùa ngải không thể bền lâu. Cái kết của họ không phải là đoàn tụ, mà là cái chết. Nang Phim tự thiêu, Khun Phaen phát điên biến mất giữa rừng. Người dân ở Pursat, nơi được cho là cảm hứng của câu chuyện, nói rằng mỗi năm vào mùa mưa có thể nghe tiếng một người đàn ông gọi tên ai đó trong rừng rậm. Phim, Phim, đừng bỏ anh. Khi nói đến Campuchia hôm nay, nhiều người sẽ nghĩ tới những khu casino sặc sỡ ánh đèn, các đặc khu kinh tế kín cổng cao tường và cao tốc thẳng tắp xuyên qua rừng rậm. Nhưng ít ai biết rằng đằng sau vẻ ngoài đó là một bản khế ước với bóng tối. Đổi linh hồn lấy đầu tư, Trung Quốc bắt đầu rót tiền ào ạt vào Campuchia. Kế hoạch rất rõ ràng, biến nơi đây thành mắt xích quan trọng trong vành đai con đường. Hàng loạt dự án mọc lên, cao tốc Phnom Penh Sihanoukville dài 190 km, sân bay quốc tế, đập thủy điện và hàng chục khu casino ven biển vốn không phục vụ người Khmer mà dành cho dân chơi từ Trung Quốc đại lục. Đổi lại, Campuchia nhận tài trợ không điều kiện, vay vốn lãi suất thấp và sự hậu thuẫn chính trị. Chính phủ lúc đó tin rằng Trung Quốc sẽ là con đường để thoát nghèo, nhưng không ai hỏi cái giá là gì. Các đặc khu nơi ánh sáng không chiếu tới, Sihanoukville, thành phố cảng từng yên bình, biến thành một Las Vegas đẫm máu chỉ trong vòng vài năm. Không chỉ là nơi đánh bạc, nhiều sòng bài thực chất là vỏ bọc cho hoạt động rửa tiền, bắt cóc, buôn người và điều hành các đường dây lừa đảo xuyên quốc gia. Các đặc khu kinh tế như Dara, Sakor, Kampot, Prea Sihanouk trở thành vùng đất ngoài luật pháp. Cư dân bản địa bị ép di rời, nhường chỗ cho những tòa nhà không ai dám lại gần. Một kỹ thuật viên người Trung Quốc từng lẻn vào khu phức hợp để lắp mạng, sau đó mất tích 10 ngày. Khi được tìm thấy, anh chỉ nói duy nhất một câu: "Tôi đã thấy tầng hầm. Ở đó có người bị trói, da họ trắng bệch và họ khóc trong im lặng." Nhưng chẳng ai tin. Hay đúng hơn là không ai dám tin. Ban đầu, người dân Campuchia hào hứng đón nhận làn sóng Trung Quốc. Họ mong có việc làm, có đường đi, có điện nước. Nhưng chỉ vài năm sau, mọi thứ sụp đổ. Lương không được trả, người dân địa phương bị đánh đập đuổi khỏi đất tổ. Những vùng đất từng linh thiêng như núi Bokor, biển Kep bị đào xới, san phẳng, biến thành những công trường không rõ chủ. Nhiều vụ mất tích bí ẩn xảy ra quanh các khu xây dựng. Gần đây, Campuchia không chỉ nổi tiếng vì những câu chuyện tâm linh mà còn rúng động vì một loạt vụ việc lao động Việt bị lừa sang làm việc bất hợp pháp. Mọi chuyện bắt đầu từ những lời hứa có cánh, việc nhẹ, lương cao. Chỉ cần ngồi máy tính, không cần biết tiếng nước ngoài, bao ăn ở, lo giấy tờ. Nhưng khi vừa đặt chân sang Campuchia, sự thật lập tức hiện ra. Họ bị đưa vào các khu phức hợp được canh gác nghiêm ngặt, bị ép làm việc từ 14 tới 16 tiếng mỗi ngày, thậm chí còn bị đánh đập bỏ đói hoặc đe dọa nếu không hoàn thành chỉ tiêu. Nếu ai dám phản kháng, lập tức bị bán cho công ty khác như một món hàng với giá chỉ từ vài trăm đến vài nghìn USD. Một minh chứng cụ thể là trường hợp Nguyễn Văn Ha, quê ở Đồng Tháp. Anh được rủ sang Campuchia làm kỹ thuật viên máy tính với mức lương 20 triệu đồng một tháng. Khi sang đến nơi, anh bị nhốt trong một khu nhà 4 tầng, bị ép làm việc 16 tiếng mỗi ngày cho một công ty lừa đảo qua mạng. Không được ra ngoài, không điện thoại, không hộ chiếu. Sau 22 tháng khi anh xin nghỉ, lập tức bị đánh gãy tay và bị bán cho một công ty khác ở Sihanoukville với giá 1.500 đô la Mỹ. Một số nạn nhân kể lại rằng họ đã chứng kiến người bị đánh đến gãy tay, gãy chân hay thậm chí là mất mạng. Còn cảnh tượng bên trong những khu phức hợp đó chẳng khác gì địa ngục trần gian. Nhưng đây không chỉ đơn thuần là những vụ lừa đảo cá nhân. Đằng sau đó là một mạng lưới tội phạm xuyên quốc gia được tổ chức bài bản và cực kỳ tinh vi. Nạn nhân chủ yếu là người trẻ tuổi ở vùng quê nghèo Việt Nam, dễ tin, ít thông tin và đang khát khao kiếm tiền nhanh. Những kẻ môi giới thường ẩn mình trên mạng xã hội, đóng vai người đi trước, việc tốt giới thiệu lại anh chị em thân tín để lấy lòng tin. Sau đó chúng dẫn nạn nhân qua các đường tiểu ngạch, vượt biên trái phép qua biên giới Việt Nam, Campuchia và rồi họ biến mất. Không chỉ người Việt mà cả người Thái, Malaysia, Philippines, Indonesia cũng là nạn nhân. Một số nạn nhân được cứu ra cho biết bọn chúng có hẳn phòng tra tấn, ai định trốn, bị đánh dã man, ai không nghe lời, bị trích điện, bị bỏ đói. Campuchia dường như trở thành một thiên đường tạm thời cho tội phạm mạng và buôn người.
Một nơi mà nỗi ám ảnh không chỉ nằm trong rừng sâu hay ngôi đền bỏ hoang, mà ở ngay trong các tòa nhà kín cổng cao tường, nơi con người bị biến thành món hàng. Câu chuyện này không phải để gieo rắc sợ hãi, mà là để bạn biết rằng giữa thế giới hiện đại hôm nay, địa ngục không nằm dưới lòng đất. Nó có thể nằm ngay sau một lời mời làm việc hấp dẫn, và chỉ cần bạn lỡ đặt bút ký, lỡ bước qua biên giới, bạn có thể đánh mất cuộc đời thật sự của mình.